Chào mừng quý khách đến với Vintage Wine, nơi chúng tôi chuyên cung cấp những loại rượu vang, rượu mạnh và rượu pha chế hàng đầu thế giới. Hôm nay, chúng tôi hân hạnh giới thiệu đến quý khách một trong những dòng rượu whisky nổi tiếng nhất thế giới, Chivas Regal. Chivas Regal là một dòng rượu whisky đậm đà, quyến rũ và sang trọng, xuất xứ từ đất nước Scotland, nơi được coi là quê hương của loại rượu này. Chivas là một dòng rượu Scotch whisky hỗn hợp, được pha trộn từ nhiều loại whisky đơn, để tạo ra một hương vị đặc biệt và phong phú. Chivas Regal chia làm nhiều loại với các độ tuổi khác nhau, trong đó phổ biến nhất là Chivas 12, Chivas 18 và Chivas 25. Sự khác biệt giữa các loại này chủ yếu nằm ở thời gian ủ trong thùng gỗ sồi, giúp mang đến những hương vị phong phú và độc đáo cho mỗi dòng sản phẩm. Chivas 12 được ủ ít nhất 12 năm, tạo ra một hương vị tròn trịa và mượt mà, kết hợp hài hòa giữa các hương thơm của trái cây, mật ong, hoa và gỗ sồi. Chivas 18 với thời gian ủ ít nhất 18 năm, mang đến hương vị phức tạp hơn, chứa đựng sự cân bằng giữa các hương vị của sô-cô-la đen, trái cây khô và gia vị. Cuối cùng, Chivas 25, được ủ ít nhất 25 năm, là sự lựa chọn hoàn hảo cho những ai yêu thích sự tinh tế và sang trọng, với hương vị phong phú của trái cây tươi, kẹo bơ cứng, sô-cô-la và hạt rẻ tươi. Rượu Chivas Regal không chỉ là lựa chọn tuyệt vời để thưởng thức nguyên chất, mà còn là nguyên liệu hoàn hảo để pha chế những loại cocktail độc đáo và hấp dẫn. Hãy thử kết hợp Chivas cùng với các loại nước giải khát, trái cây tươi và gia vị để tạo ra những ly cocktail đầy ấn tượng và hấp dẫn. Một số cocktail nổi tiếng sử dụng Chivas Regal là Chivas Colin, Chivas Sour và Chivas Old Fashion. Chivas Colin kết hợp Chivas 12, nước chanh, siro đường và nước soda, tạo ra một hương vị tươi mát và trẻ trung. Chivas Sour hòa quyện giữa Chivas 12, nước chanh, siro đường và lòng trắng trứng, mang đến một cảm giác sảng khoái và ngon miệng. Cuối cùng, Chivas Old Fashion là sự kết hợp tinh tế giữa Chivas 18, đường nâu, nước cốt chanh và dầu bitters, tạo nên một ly cocktail đậm đà và lôi cuốn. Rượu Chivas Regal còn là món quà tuyệt vời để dành tặng cho gia đình, bạn bè hay đối tác kinh doanh. Với thiết kế bao bì sang trọng và tinh tế, cùng hương vị đậm chất chuyên nghiệp, Chivas Regal chắc chắn sẽ làm hài lòng người nhận. Hãy đến với Vintage Wine, nơi chúng tôi cung cấp đa dạng các dòng rượu Chivas Regal chính hãng và chất lượng, từ Chivas 12, Chivas 18 đến Chivas 25, cùng nhiều phiên bản đặc biệt và giới hạn. Chúng tôi cam kết mang đến cho quý khách hàng trải nghiệm tuyệt vời nhất cùng sản phẩm chất lượng và dịch vụ chu đáo. Cảm ơn quý khách đã lắng nghe và chúng tôi hy vọng rằng Chivas Regal sẽ mang đến cho quý khách những giây phút thư giãn và tận hưởng đỉnh cao của hương vị. Hãy cùng Vintage Wine khám phá thế giới rượu Chivas Regal và chia sẻ niềm vui cùng người thân yêu. Chúc quý khách một ngày tuyệt vời. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo của Vintage Wine.